Một anh nhà văn thất bại nhặt được hố đen ngoài vũ trụ. Và bây giờ, cả nước Mỹ đang cãi nhau xem anh ta là siêu anh hùng hay là thằng khùng trên YouTube. Nhưng đó chưa phải vấn đề. Vấn đề là có một ông già đến từ năm 2038 vừa quay ngược thời gian về chỉ để nói một câu: nó sẽ giết tất cả chúng ta. Đây là Radiant Black và anh em chuẩn bị tinh thần đi, vì hôm nay chuyện bẻ lái liên tục không kịp thở đâu. Nhắc lại cực nhanh cho ai mới vào. Nathan Burnett, nhà văn nợ ngập đầu, nhặt được một hố đen mini thành Radiant Black. Sau một trận đánh, Nathan bị cả tòa nhà đè lên người, hôn mê. Thằng bạn thân Marshall mặc bộ giáp thay và dùng chính năng lượng Radiant kéo Nathan về từ cõi chết. Ngoài ra, còn có Radiant đỏ, cô giáo Satomi đi cướp ngân hàng và 2 Radiant nữa chưa lộ mặt. Ok, vào chuyện. Câu chuyện lần này không bắt đầu từ hai anh chàng đó, mà từ một cô gái mà anh em sẽ mê ngay. Eva, streamer Eva Plays ở Whiting, Indiana. Cô nàng cày subathon 2 ngày liên tục, mục tiêu 1.500 sub để nâng cấp máy. Lịch một ngày của Eva nghe mà chóng mặt. 5:30 sáng dậy, tập tạ, gọi điện chốt sponsor bánh quy, chụp ảnh, edit video, tối đi ra mắt phim. Ba của Eva nói một câu như rào cứa: cứ vội, rồi mọi thứ sẽ vỡ. Và vỡ thật. Đúng ngày subathon, con mèo Kevin McAllister đập vỡ cái mic. Eva chạy ra Best Buy thì mic cháy hàng cả tuần. Thời này, ai cũng muốn làm streamer mà. Ở đây cô gặp một ông nhân viên già tên Wendell. Nhớ tên này dùng mình. Ông hứa tối sửa mic cho và khuyên hôm nay cứ nghỉ một ngày cho bản thân đi. Con người tương lai của cô có khi lại cảm ơn đấy. Eva nghe lời, rủ bạn gái Z đi hẹn hò buổi sáng. Đang ngọt ngào thì chat nổ tin stream hỏng. Eva cắm mặt vào điện thoại ngay giữa buổi hẹn. Z nói thẳng: em gọi chị bỏ hết mọi thứ chạy đến, mà việc chị làm ít nhất còn có ý nghĩa. Câu đó xuyên tim. Eva bỏ đi giữa chừng, lang thang giữa phố, chìm trong cơn mưa bình luận nửa yêu thương, nửa cay nghiệt. Cô quay lại Best Buy và xả hết với Wendell: thế giới đang cháy, tôi muốn tạo ra một chút khác biệt mà không làm nổi nếu thiếu cái mic, vì hình như cái mic là tất cả những gì tôi là. Wendell rủ cô đi ăn donut. Tiệm donut đang đóng cửa sửa chữa và bên trong một hố đen màu hồng đang lơ lửng chờ sẵn. Wendell kể nó xuất hiện 2 đêm trước và ổng có linh cảm nó chờ đúng người như Eva. Ổng nói câu này hay cực: cái đẹp của tuổi trẻ là cô chưa thật sự thất bại lần nào. Nếu cô muốn làm điều ý nghĩa và có phương tiện ngay trước mặt thì chạm vào nó đi. Eva chạm, bùm. Radiant hồng. Sức mạnh của cô là dịch chuyển, mở cổng xuyên không gian. Một bước từ Indiana sang Paris, sang Nhật, đi bất cứ đâu. Và twist đầu tiên, khi Eva đáp xuống bờ hồ, một Radiant màu vàng đang đứng chờ, kéo mũ ra, là Wendell. Radiant vàng xuất hiện cùng đêm với cái mũ hồng, tức là ông nhân viên Best Buy này đã là Radiant từ trước và ổng vừa tuyển thêm một người. Eva hớn hở về khoe Z, nhưng thay vì trầm trồ, Z hoảng loạn. Em vốn đã căng như dây đàn, giờ còn đòi làm siêu anh hùng. Chị không thể tiếp tục thế này. Và Z chia tay. Chị yêu em rất nhiều, nhưng đôi khi những chuyến phiêu lưu phải kết thúc. Đau. Eva ngồi một mình bên vách đá hồ Michigan. Wendell đến an ủi bằng triết lý rất đời: điều duy nhất quan trọng, cô có đang làm tốt nhất với thứ mình có không? Và nó còn khiến cô thỏa mãn không? À, và ổng thả một quả bom: tôi thấy được tương lai. Đại loại thế. Ông già này thấy được tương lai kiểu gì? Cứ để đó, lát nữa anh em sẽ được câu trả lời xịn hơn mọi phán đoán. Trong lúc Eva tập bay thì ở Lockport, Illinois, Nathan xuất viện sau 10 tháng, chống nặng về nhà. Và cảnh này mình rất thích. Trong phòng ngủ, cái hố đen mini, con Radiant đang lơ lửng chờ sẵn, cất tiếng: xin chào Nathan. Nathan nhìn nó và nói: không, xin lỗi, anh ta chưa sẵn sàng. Cái thứ đó gắn liền với đêm anh ta suýt chết. Còn Marshall, Radiant Black hiện tại đang làm gì? Đang quay quảng cáo. Thật luôn. App gọi xe, burrito, dao cạo, VPN, pizza Uncle Pete's. Anh siêu anh hùng quốc dân giờ là billboard biết bay. Nhưng tiền quảng cáo không cứu được hóa đơn. Nhà Marshall vẫn bị cắt ga và bà mẹ ghé qua chỉ để trả lại con chó, kèm ánh mắt lạnh tanh. Gia đình này dạn từ lâu rồi. Rồi rắc rối gõ cửa. Một gã tự xưng Axel, giáp bay, đồ nghề phát sáng, nổ tung 20 cái xe để gây sự chú ý. Và đây là cơ chế quan trọng nhất cả câu chuyện hôm nay. Anh em nghe kỹ. Đám vũ khí công nghệ alien của bọn tội phạm sạc pin bằng cách ở gần hố đen của các Radiant. Tức là với bọn này, Radiant Black không phải kẻ thù mà là cục sạc dự phòng biết đi. Càng đánh nhau gần anh, gear của chúng càng khỏe. Axel muốn gì?
Hắn nổ tung 3 trên 4 chi nhánh pizza Uncle Pete's, đúng cái tiệm Marshall vừa quảng cáo. Tiệm gắn với ký ức về bố Marshall. Táng người nhập viện, rồi nhìn thẳng camera. Đến đây, con chó. Marshall đến. Axel ngồi ăn pizza giữa đống đổ nát, vừa nhai vừa ra giá. Giao hố đen ra. Không thì mọi thứ mày quảng cáo, mọi thứ mày yêu quý, tao nổ sạch. Marshall nổi điên thật sự. Mày phá thứ đẹp đẽ tao quý, mày hại người vô cớ. Mày muốn nếm sức mạnh hả? Tốt, tao đang muốn chia sẻ đây. Và anh đập Axel tơi tả xuyên phố, đến mức bộ giáp về vụn bay khỏi người hắn. Nhưng nghe câu chốt của thằng này nè, hắn quỳ đó, trần trụi mà vẫn cười. Nhìn mày kia, lợm lẩy, tao sẽ ăn bám mày còn dài. Lần tới, tao đến lấy mọi thứ quan trọng với mày. Marshall tát văng hắn. Mày sẽ không. Nhưng mà cái cách Marshall đánh ấy, nó không còn là tự vệ nữa rồi. Sáng hôm sau, cả nước Mỹ chia phe. Clip bodycam Radiant Black đánh gục Axel viral toàn quốc. Axel lộ danh tính. Joao dos Santos, cựu quân nhân. Phe thì khen. Cuối cùng cũng có người dám xử lũ này. Phe thì gào. Đánh người không còn kháng cự. Công tố viên còn dọa truy danh tính Radiant Black. Trong khi đó, đời Nathan sáng hơn chút. Anh quay lại với JJ, bạn gái cũ thời ở LA, dân biên kịch. Mọt lắm, nhưng để ý JJ nhá, sắp buồn đấy. Rồi Nathan xem tin và đến thẳng nhà Marshall. Cậu suýt giết người ta. Marshall đốp lại một câu mà mình nghe cũng nghẹn. Tao cứu mạng mày, sao mày cứ tránh tao? Và Nathan mới nói thật. Đêm đó tao uống bia trong tòa nhà đã giết tôi. Tôi không biết phải đối diện với cậu thế nào. Và con robot cứ tìm cách kết nối với tôi. Marshall sốc, con Radiant đi tìm Nathan, không phải mình. Chưa kịp tiêu hóa thì mạng xã hội nổ. Một hội YouTuber tội phạm tên Epic Front chuyên quay clip cướp bóc bằng vũ khí alien rồi bán NFT. Đúng nghĩa đen luôn. Thằng hacker mặt nạ trắng tên Sheer đăng bài giết Radiant Black, NFT 1/1, mở bán trước ngày 27. Marshall nhấn răng đúng 2 chữ Crypto Bros. Và Marshall đi săn. Thằng Shift đang tự quay clip đánh người trong phòng gym thì cặp côn năng lượng tắc nấm Radiant Black đứng sau hút sạch pin, đập xuyên trần, xong quay sang thằng quay phim. Khuyên nè, đăng clip phạm tội lên mạng thì nhớ tắt đỉnh vị, lần theo location data. Đỉnh chưa? Marshall tới thẳng kho hàng của cả băng. Ở đó có một gã trùm mũ xanh lá, đầu mối cung cấp vũ khí alien. Nhớ mặt gã này, trùm cuối của cả câu chuyện đấy. Marshall nghiền nát toàn bộ kho gear. Gã mũ xanh trốn mất, còn lại thằng quay phim của Sheer. Và đây là cảnh đen tối nhất của Marshall từ đầu chuyện. Anh ta bẻ gãy 2 cánh tay thằng đó, rắc rắc, rồi bỏ mặc cả lũ bị trói trong nhà kho đang cháy. Đội cứu hỏa mất 4 tiếng mới vào được. Radiant Black bước ra khỏi biển lửa như một con ác quỷ. Anh hùng gì mà nhìn phát rùng mình. 2 thằng bạn sau đó làm hỏa. Nhưng cảnh đắt nhất nằm ở cuối. Nathan đi bộ một mình trong đêm, còn Radiant lại hiện ra. Xin chào Nathan. Và lần này, Nathan hít một hơi sâu. Chào mày. Cánh cửa mở lại, rồi... Cuộc nói chuyện đó đưa Nathan vào thẳng không gian Radiant. Chiều không gian nơi con robot khổng lồ trú ngụ. Nathan dưới dạng linh hồn hỏi thẳng. Sao mày còn nói chuyện được với tao? Radiant rời bỏ tao rồi mà. Con robot trả lời 2 ý cực quan trọng. 1. Kết nối của Marshall là vĩnh viễn, trọn đời, không hủy được. Cậu ấy là một phần của tồn tại. 2. Khi Nathan hỏi, sao ta vẫn nói chuyện được? Nó đáp, không rõ. Tức là có những điều về Radiant mà chính nó cũng không hiểu. Rồi nó hỏi Nathan muốn gì. Thật lòng, tôi chỉ muốn giúp. Về đời thực thì Lockport đang rộn ràng. Có phim trường. Một ekip fan làm phim không xin phép tựa đề Radiant Black đấu Blaze, còn mời được Will Friedle. Anh em nào mê Batman Beyond biết này, đóng vai Radiant Black. Marshall cay cú kiểu trẻ con. Họ có hỏi tôi đâu. Nhưng nhân vật đáng nói nhất lúc này là một cô gái tên Anja, chính là Doppler, tội phạm âm thanh từng đối đầu Radiant Black hồi đầu truyện. Cô ta lẻn vào phim trường, ba lô giấu bộ đồ và thiết bị còn nửa vạch pin. Vì sao? Vì Anja mắc chứng Run Vulcan, tay run không kiểm soát được, và công nghệ Doppler là thứ duy nhất kìm được bệnh. Mà công nghệ đó, anh em nhớ cơ chế rồi đấy, chỉ sạc được khi ở gần Radiant. Cô ta không đến để cướp, cô ta đến để sạc thuốc. Bị bảo vệ lột mũ, lộ mặt, hoảng loạn, Anja bấm nút, sóng xung kích thổi bay đám đông. Radiant Black lao tới, dồn cô ta vào sân bowling. Và ở đây có màn đối thoại hay nhất đoạn này. Anja kể mình đang soạn nhạc, biểu diễn cùng tù nhân trẻ để họ vượt sang chấn. Anh từng bảo tôi, sống tốt hơn đi. Tôi đang làm đây. Đâu phải ai cũng thuê cả đoàn phim để thấy mình tốt đẹp. Marshall hỏi cô có thật sự muốn giúp người không? Và Anja gào lên, vì chẳng ai giúp tôi cả. Rồi bỏ đi. Anh nên nghe lời khuyên của chính mình.
Cảm ơn vì cú sạc, Marshall, lại để cô ta đi. Đoạn sau tấu hài cực mạnh, Marshall xông vào phim trường đòi kiện bản quyền. Xong phát hiện Wilfredo thì quay ngoắt thành fanboy. Mấy người mời Batman Beyond đóng tôi. Ok, cái đó đệnh thật. Rồi chốt luôn. Để tôi làm kỹ xảo trực tiếp trong khung hình cho, đỡ tốn tiền VFX. Hóa ra đoạn độc thoại hay nhất phim là do biên kịch nghe lỏm Nathan kể ở quán bar. Radiant Black nghĩa là gì? Nathan viết hay đến mức thành kịch bản phim mà không ai biết. Nhưng dưới tiếng cười, có hai vết nứt. Một, Nathan chợt hỏi, đám người hút năng lượng Radiant để sạc gear, về lâu dài có ảnh hưởng gì tới con Radiant không? Rồi tự nuốt câu hỏi, thôi khỏi, đừng lo, giấu nhau rồi. 2. Marshall nói thẳng với Nathan, tao cần chuyện này là chuyện của tao, không phải hình mẫu mày nghĩ. Kể cả khi mày nói trúng phóc, anh ta đẩy bạn thân ra, đúng lúc không nên nhất. Vì cùng đêm đó, Anja đang xem đoạn phim fan. Hãy là người hùng đã khiến tôi muốn thành người hùng. Thì gã chủ mũ xanh hiện hình hologram giữa phòng cô. Bọn tao sẽ rút chữ Radiant ra khỏi Radiant Black. Muốn làm người tạo khác biệt, thật không? Anja nhìn màn hình rồi nói, ok. Kế hoạch của gã trùm mở màn như phim Ocean's 11. Toàn bộ tội phạm siêu năng vượt mục MCC cùng một lúc. Và đoàn xe chở vũ khí tịch thu bị cướp sạch. Mồi nhử là một con nai phát sáng màu hồng phát nổ giữa đường. Giờ hắn có đủ băng, Axel, Schiff, Shear, Doppler và một gã râu xồm tên Riley. Kế hoạch không phải tống tiền, kế hoạch là giết Radiant Black. Nhưng làm sao tìm được một người có thể bay? Đây, cơ chế đỉnh nhất hôm nay. Hố đen của Radiant phát ra sóng không thời gian ở tần số siêu thấp. Gã trùm biết tần số đó. Thiết bị của Doppler dò được biến thiên tần số. Kết hợp lại, định vị Radiant Black chính xác tới từng mm trong 90 giây. Cô gái đến sạc thuốc giờ thành radar sống chỉ điểm âm nhân của mình. Còn Radiant Black đang ở đâu? Đang làm khách mời đêm bóng rổ gây quỹ viện phí cho thầy giáo ở trường cấp 3 Lockport. Diễn thuyết nhạt nhẽo, làm người tốt không khó đâu các em. Nathan đã cảnh báo rồi, tất cả những kẻ muốn cậu chết vượt ngục cùng một lúc không phải trùng hợp đâu. Marshall gạt đi, chúng không dám tình tao. Chúng dám. Và chúng đánh như đặc nhiệm, làm rung chuyển cả trường để gây hoảng loạn. Đánh sao luân phiên theo một lệnh, Delta, Echo, tuyệt đối không đối đầu trực diện. Đỉnh điểm là Doppler với một cái cẳng tam giác. Nghe buồn cười đúng không? Nghe cơ chế này xong hết cười liền. Trong tai trong của con người có những tinh thể canxi tí hon gọi là otoconia. Chính chúng cho não biết trọng lực kéo hướng nào. Doppler dùng những tinh thể đó ở tần số cực cao, gây rối loạn tiền đình toàn phần. Một tiếng đinh và Radiant Black, kẻ điều khiển trọng lực, không còn biết đâu là trên, đâu là dưới. Muốn điều khiển trọng lực thì trước hết phải cảm nhận được nó đã. Marshall bị dồn qua từng hành lang như thú săn. Và rồi sàn nhà rung, một con mecha khổng lồ màu xanh bước vào nhà thi đấu, chế từ đồ trục vớt của robot khổng lồ. Và nghe kỹ nè, miễn nhiệm với sức mạnh Radiant, không thể phá hủy. Nó nghiền Marshall xuyên sàn, gãy xương, ho ra máu. Lúc này gã trùm mới bỏ mũ. Một gã tóc vàng, giáp xanh lá, trên ngực có biểu tượng vòng tròn đen. Và hắn không giết vội, hắn ra giá, nghe như một buổi pitch gọi vốn. Mày cứ đóng quảng cáo YouTube của mày, chỉ cần sạc cho bọn tao mỗi tháng một lần. Đổi lại, mày nhận 10% mọi phi vụ. Mỗi 6 tháng, ta dàn dựng một trận đánh cho công chúng. Danh tiếng mày tăng vọt, rồi bắt đầu mua mấy cây xăng đi. Đây là nước Mỹ đây anh em. Đến cả siêu anh hùng cũng bị mời chào. Nhượng quyền thương mại. Marshall vẫy gần hết xương, vẫn kịp cả khịa. Tao xem phim này rồi, Superhero Sell Out. Đâu cần tao làm Yoko cho cái Fab Five của tụi bay. Chùm thở dài. Tiếc thật. Mecha. Con mecha đá Marshall xuyên mấy tầng lầu, rơi thẳng xuống bể bơi của trường. Trong không gian Radiant, con robot nói với linh hồn Marshall. Marshall, cậu đang chết. Marshall, tôi sợ. Và con robot đáp một câu mà mình nổi da gà. Dễ hiểu, nhưng phi logic. Cậu là một phần của tồn tại, nhưng không đơn độc. Ngoài đời thực, Axel vớt cái xác lên. Bộ giáp đã tự rút khỏi người Marshall. Chúng chuẩn bị trích xuất. Và đột nhiên, tất cả lơ lửng. Phản trọng lực, con mecha bất khả xâm phạm bị ném xuống bể như đồ chơi. Radiant Black đứng dậy, hai hố đen xoáy quanh hai nắm đấm. Cả năm villain treo lủng lẳng giữa không trung. Nhưng khoan, Marshall vẫn nằm bất tỉnh dưới sàn kia mà. Vậy AI đang ở trong bộ giáp. Kế hoạch có chút thay đổi nhé. Muốn biết thì phải tua ngược vài phút. Nathan đang hoảng loạn ngoài trường thì một chiếc xe chờ tới. Người lái mặc đồ vàng. Gọi tôi là Wendell. Tôi là thằng màu vàng. Tôi ở đây để bảo đảm cậu sống qua đêm này. Trên xe, vừa lái vừa nhai snack, GPS kêu 500 feet nữa, rẽ trái. Hải dã man.
Wendell giải thích năng lực của mình, và đây là đoạn giải thích cơ chế hay nhất hôm nay. Ai cũng thấy trước tương lai một chút, băng tan, Giáng sinh mỗi năm một lần, là nhận dạng màu và xác suất thôi. Tôi chỉ thấy các kết quả tiềm năng rõ hơn người thường. Như trí nhớ ấy, nhưng chạy ngược, chuyện càng lớn, chiến tranh, đại dịch, càng nhiều biến số, càng khó đổi. Nhưng có những điểm mờ, như một từ ở đầu lưỡi mà mình chưa học. Ở những khoảnh khắc đó, mọi thứ đều có thể thay đổi. Và đêm nay là một điểm mờ như thế, Nathan. Cùng lúc, con Radiant hiện ra. Bạn cậu đã chết? À, sắp. Cần cậu trợ giúp? Nathan hỏi. Mày muốn tao làm Radiant Black lần nữa? Con robot trả lời câu này, nghe mà nổi hết da gà. Không, Nathan Burnett. Cậu vốn đã là... Nathan mỉm cười. Suit up, điện đen nổ tung màn đêm. Radiant Black trở lại. Vậy là người trong giáp là Nathan. Gã trùm thấy đối thủ mới không hề hoảng. Vậy nếu hắn không đơn độc thì sao? Foxtrot, con Mecha trồi lên khỏi bể. Hắn còn ra lệnh cho Doppler mang cái xác Marshall hấp hối đến điểm trích xuất, kèm câu lạnh gáy nhất chuyện. Nó đang chết, tao không quan tâm. Nếu phải mổ xác ra tìm con Radiant thì... mổ sau, xách đi. Nhưng gã trùm tính thiếu một biến số, lòng người. Marshall tỉnh dậy trên vai Doppler và nói: Cô từng hỏi tôi đại diện cho cái gì? Thật lòng không biết. Nhưng đại diện cho cái quái gì cũng vô nghĩa nếu không giúp nổi những người mình thương nhất. Câu đó đánh trúng tim Anja. Người cả đời không ai giúp. Khi trùm gọi bộ đàm, cô nói dối. Máy nhiễu, đang sửa. Cô ta phản bội cả băng để câu giờ cứu Marshall. Và Wendell? Ông già leo hụt hơi lên tháp chuông nhà thờ, gặp Doppler và nói câu đậm chất thấy trước tương lai. Tôi không đến để đánh cô, cũng chẳng đến thuyết phục cô làm điều đúng, vì tôi biết sẵn cô sẽ làm. Tôi chỉ đến đưa cô cái búa. Doppler cầm búa, gõ chuông nhà thờ. Khuếch đại qua công nghệ Doppler, một cơn sóng âm khổng lồ quét cả chiến trường. Axel với Chip gục tại chỗ. Gã trùm điên tiết định đâm lén Marshall. Mày định đâm sau lưng tao à? Ừ, mà giờ tao đâm đằng trước cũng được. Bốp, Nathan Radiant Black đấm bay hắn. Và đoàn tụ này vui muốn khóc. Marshall ngơ ngác. Cậu là Radiant Black? Xong hai thằng truyền gã trùm qua lại như quả bóng. Go long! Rồi song phi hạ gục, đập tay high five. Dude! Xến quá! Trước khi thua hẳn, gã trùm kịp kể nguồn gốc. Hắn và Jace từng là kỹ sư của tập đoàn Morrow 13 năm, đội giỏi nhất, rồi hắn làm hỏng chuyện, bị đuổi. Hai đứa mở kênh YouTube dạy life hack, nổi đình đám, cho tới khi thuật toán đổi. Kênh chết, đời chết theo. Nghe quen không? Cả câu chuyện hôm nay toàn những con người bị Internet nhai rồi nhả ra. Và đòn cuối của hắn không phải đấm đá. Hắn kích hoạt drone phát sóng The 001 Papers, toàn bộ tài liệu công nghệ alien về mọi chiếc điện thoại trong vùng. Từ nay, bất kỳ thằng khùng nào có máy in 3D cũng chế được vũ khí alien. Xong hắn teleport biến mất. À, Axel và Chip trốn bằng xe đầu kéo, nhưng góc màn hình lóe đỏ. Có ai đó gắn thiết bị theo dõi lên xe. Ai? Chưa biết. Game đó. Kết cục tưởng như viên mãn. Marshall sống. Và giờ, hai người cùng chia sẻ một Radiant. Chạy tiếp sức vui hơn chạy đơn mà. Nathan bay đến bến xe, cảm ơn Wendell. Và mặt Wendell biến sắc. Tôi xin lỗi vì không cứu được Marshall. Nhưng sự hy sinh của cậu ấy... Hy sinh? Marshall sống mà. Bọn tôi đang chia sẻ Radiant. Wendell chết lặng. Trong tương lai ông đã thấy Marshall phải chết đêm nay. Nathan vô tư bay đi, còn ông già đứng đó lẩm bẩm. Ôi Chúa ơi, thế này là sai. Nó sẽ giết tất cả chúng ta. Khoan đã, tương lai ông đã thấy. Ông già Best Buy này rốt cuộc là ai? Đây là lúc chuyện dừng mọi chuyện đánh lại và kể cho anh em nghe cả đời Wendell Butler qua 4 dòng thời gian đan xen: 1984, 2002, 2020 và 2038. Với mình, đây là đoạn hay nhất của cả 9 tập, dù nó không có một cú đấm nhào ra hồn. 1984, chàng trai trẻ ở Gary, Indiana, thủ phủ thép nước Mỹ, nằm cạnh vợ Sandra. Đây là khởi đầu của một điều gì đó em ạ. Anh vào nhà máy thép Hershey, mơ thay đổi thế giới. Anh đề xuất hiện đại hóa, cảm biến máy tính, trung tâm cải tiến. Sếp gạt phăng, hiểu quy trình trước khi đòi sửa nó đi. Ngày con gái Giza chào đời, anh ôm con hứa, bố sẽ luôn ở đó để sửa mọi thứ, cho con và mẹ. 2002, lời hứa vỡ vụn, nhà máy hấp hối, sa thải hàng loạt, công đoàn đang giết chúng ta, mua con robot thứ 3 rẻ hơn thuê người. Sinh nhật 18 của Giza, Wendell quên mua bánh, đến muộn, quà là con gấu bông Beanie Baby như cho trẻ lên 10. Giza khóc,
Con không phải 10 tuổi bố ạ. Rồi con bé nói câu phản chiếu lời hứa năm xưa, nghe mà đau thấu. Không phải thứ gì cũng sửa được, bố à. Hôn nhân tan, con hy vọng bố nghẹn donut mà chết. 220. Ông già Wendell làm ca ở cửa hàng điện máy, lau sàn, ký giấy sa thải chính bạn già của mình. Kẻ mang robot về, rồi cũng bị robot đào thải. Niềm an ủi duy nhất, cháu ngoại gọi video, khoe con voi bông của mẹ hồi bé đấy. Nó đặc biệt lắm. Hóa ra, Giza vẫn giữ món quà năm xưa của bố. Chỗ này ai làm cha mẹ chắc rưng rưng. Và 2038, tận thế, thế giới hoang tàn sau một thứ gọi là đại xung đột. Wendell già nua, sống sót giữa đống đổ nát cùng một nhóm nhỏ. Ông ăn cắp một cái lõi năng lượng từ băng cướp, bị truy sát và đồng đội hy sinh chặn hậu để ông chạy đến đích. Một con robot khổng lồ màu vàng chất dí, vùi dưới cao tốc Chicago Skyway. Ông cắm cái lõi vào, kết nối offline, kích hoạt online. Bằng cách nào? Ông già này đã hồi sinh một Radiant đã chết, việc mà chính con Radiant gọi là không thể. Và ông gào vào mặt nó, tao đã làm điều không thể, giờ mày cũng phải làm thế. Sửa chuyện này, hoàn tác, tất cả. Con Radiant vàng trả lời bằng logic lạnh bằng. Đại xung đột đã kết thúc, thất bại, điều đã kết không thể hoàn tác. Yêu, hối tiếc, sai lầm, không gì rút lại được. Nhưng rồi nó nói tiếp, chúng ta là sản phẩm của các quyết định, cái này dẫn tới cái kia. Có xung đột trong tương lai ngươi, có thay đổi trong quá khứ ngươi. Ngươi phải là tia lửa, ngươi biết mình phải làm gì. Nó không thể hoàn tác quá khứ, nhưng nó có thể gửi Wendell về quá khứ. Ánh vàng lóe lên trong tiệm donut đóng cửa năm 2022. Radiant Yellow bước ra, tôi phải sửa chuyện này. Giờ thì mọi thứ khớp răng rắc nhé. Vì sao Wendell thấy trước tương lai? Vì ông đã sống qua nó, và mỗi thay đổi ông tạo ra khiến ký ức ngược đó mờ dần. Vì sao ông biết hố đen hồng chờ Eva ở tiệm donut? Vì sao ông đưa Doppler cây búa? Vì sao ông làm mọi cách cứu Nathan? Cả đời thất hứa để bố sửa trò. Giờ ông được trao đúng một cơ hội sửa cho cả thế giới. Nhưng cũng vì thế, khi Marshall, người lẽ ra phải chết, còn sống, ông mới hoảng loạn đến vậy. Kịch bản đã lệch khỏi thứ ông từng biết. Sau đêm định mệnh đó, không khí chuyện tươi hẳn lên. Ở Sao Paulo, Brazil, lũ trẻ đang đá bóng thì một vệt lửa xẹt ngang trời, cắm xuống phố. Trong hố va chạm, một khoang tàu khổng lồ xanh đen viền hồng từ từ bay lên, lơ lửng giữa không trung. Ghim đó quay lại ngay thôi. Còn ở Illinois, đêm khuya, hai tên cướp xe của một nữ y tá ở cây xăng vừa phóng đi vừa cười hô hố, thì cả chiếc xe bị nhấc bổng lộn ngược giữa không trung, viên sáng xanh đập xuống đường. Radiant Black đáp xuống. Ok, đáng lẽ phải chậm hơn cơ. Ê, tôi có đệm bên trong rồi, mấy người ổn chứ? Dáng gầy gò, đánh đấm vụng về là Nathan đang tập lại nghề. Con khẩu súng của tên cướp bị giật văng. Nope, và một gã đeo mặt nạ hockey lao vào đấm nốt. Marshall, phiền không? Tao mơ được làm cảnh này. On yours. Và ngay giữa trận, bộ giáp tách khỏi Nathan, bọc sang Marshall. Đây là kỷ nguyên Radiant Bình Phương. Hai thằng bạn thân dùng chung một bộ giáp, đổi qua đổi lại giữa trận như chuyền bóng. Đội phòng thủ kiểu gì nổi. Tin tức trong tuần: Satomi Sone, Radiant đỏ, cô giáo cướp ngân hàng, bị tuyên án 7 năm, cải tạo tốt thì 4, cô ấy tự thú. Nhưng MC đặt đúng câu hỏi cả nước thắc mắc, phần tiền còn lại đi đâu? Và đây, mạch truyện cảm động nhất đoạn cuối. Mẹ Nathan bắt anh viết thiệp cảm ơn từng người đã donate vào quỹ GoFundMe viện phí. Cái quỹ nói thẳng đã giữ Nathan sống. Vì bảo hiểm Mỹ thì các bạn biết rồi đấy. Nathan cuộn danh sách 2.000 đô từ Will F, Wilfredo, đích thị anh Batman Beyond luôn. 50, 80, rồi khựng lại. Owen Fujimoto, 40.000 đô. 6 tháng trước, Nathan vào tận nhà tù Cook County thăm Satomi. Hai người đối thoại nhẹ nhàng mà nặng trĩu. Tù thế nào? Tệ Nathan ạ. Tù thì tệ. Sao cô tự thú? Đôi khi mình không sống nổi trong dối trá nữa, nhất là khi biết mình đã thật sự làm đau người khác. Rồi Nathan đưa cái tên Owen Fujimoto ra. Satomi nhìn và nói, đó là chồng cũ tôi. Toàn bộ số nợ khiến Satomi phải đi cướp ngân hàng là nợ của Owen. Và gã chồng cũ đó đã lặng lẽ bơm 40.000 đô cứu mạng chàng trai suýt chết vì trận đánh của vợ mình. Không ai trong chuyện nói ra chữ chuộc lỗi, nhưng nó nằm đó. Nathan chỉ nhắn, nói với anh ấy giúp tôi, cảm ơn. Còn quả Port ở Brazil, nó đã lơ lửng nhiều giờ, cả thế giới livestream. Nathan xem ảnh và tim đập hụt nhịp. Nó giống hạm đội robot trong ký ức vũ trụ mà anh từng thấy khi hôn mê. Một trận chiến ngoài không gian, nơi các Radiant sinh ra. Anh gọi Eva. Lần đầu Radiant Black và Radiant Pink hợp tác, Portal thẳng tới Sao Paulo. Trong mưa đêm, Nathan thổ lộ,
Từ khi Marshall kéo tôi khỏi tồn tại, tôi luôn cảm thấy có gì đó đang tới. Cô cảm thấy không? Eva, có. Và ngay lúc đó, cái pot bung ra, một con robot khổng lồ trắng đỏ, mặt như đầu lâu, vài gắn lưỡi kiếm, đứng sừng sững trong mưa. Nathan buông một câu định hình cả tương lai series. Tôi không biết các Radiant từ đâu tới, nhưng dù chúng từng thuộc về AI, tôi không nghĩ họ sẽ để chúng ta giữ chúng đâu. Ok, nhưng làm sao biết nó là robot xấu? Shunk, nó xòe kiếm cổ tay. À, hiểu rồi. Robot khai hỏa. Đạn đỏ xé mưa. Nathan thử combo mới, Portal Me, lao xuyên cổng của Eva, đấm thẳng mặt robot, không xi nhề. Giáp nó trâu tới mức đạn của chính nó bắn vào cũng không xước. Kế hoạch A của Eva, mở một cái cổng khổng lồ, portal nguyên con robot ra giữa đại dương. Tóm, chìm nghỉm, xong việc. Đời không dễ thế. Cắt cảnh sang Gary, Indiana. Và cảnh này lạnh sống lưng. Wendell tỉnh giấc giữa cơn ký ức nhiễu loạn về 2038. Bố làm con sợ đấy. Chuyện gì vậy? Chúng ta chưa sẵn sàng. Đội quân robot đỏ trút từ trời xuống thành phố cháy. Anh em thấy chưa? Binh đoàn robot đỏ chính là thủ phạm đại xung đột. Và một con vừa rơi xuống Brazil. Phòng trọ của Wendell giờ là tường ảnh trang chỉ đỏ chi chít. Giữa bản đồ thế giới ghi đúng một chữ War. Ông già đang một mình chuẩn bị cho chiến tranh. Sáng hôm sau ở quán Embers. Vâng, chính cái quán từng sập trúng đầu Nathan. Họ xây lại rồi và anh vẫn ngồi uống ở đó, thần kinh thép. Eva chính thức nhập hội và tấu hải cực duyên. Không công bằng. Hai cậu có áo choàng với súng trường. Satomi biến hình thành Mecha thần. Giờ hai cậu còn được chia sẻ nữa. Tôi thì đang cố livestream ở hai nơi cùng lúc đây. Đúng lúc đó, điện thoại nổ. Breaking. Phát hiện robot khổng lồ ở Wisconsin. Còn robot đi bộ dưới đáy hồ từ đại dương về, bò lên bờ Port Washington. Cậu bảo vứt nó xuống biển rồi mà. Là nước mà, tôi đã cố hết sức. Trận chung kết là một bài học teamwork tuyệt hay. Nathan phân tích, gửi nó đi đâu nó cũng quay lại, vì nó đang săn bọn mình. Vậy phải phá nó. Nhưng ở chỗ trống, không hại được ai. Eva Portal, cả con robot ra đồng ngô Iowa. Hai anh em thay phiên nhau đấm. Oh, I love corn. Vẫn không lõm. Eva chốt, phải đập bằng thứ cứng hơn. Tôi có ý này. BRB. Và cô Portal thẳng vào phòng giam của Satomi. Satomi, cần cậu gấp. Robot khổng lồ. Satomi đang đọc sách ngẩng lên. Eva, tôi không thể cứ thế bỏ trốn khỏi tù. Eva, khoan, thật luôn. Thuyết phục thành công. Và trang Splash đã nhất đoạn cuối. Radiant đỏ, bộ giáp Mecha đỏ trắng của Satomi. Giáng năm đấm trời giáng, con robot cắm đầu xuống ruộng hồ. Không mang Radiant hả hai anh? Chiến thuật hay đấy. Đội hình full, Satomi gỉ robot, xé giáp moi giày. Nathan hô, Eva, alley-oop, portal me. Đấm xuyên cổng. Eva mở chuỗi portal, chặt rơi từng bộ phận robot ngay giữa không trung. Càng ngày cô nàng dùng portal càng quái. Và cú kết, Satomi thọc tay xuyên lực robot, bóp nát lõi năng lượng, khói đỏ phụt lên. Xong phim. Nhưng đọng lại là hai cảnh cuối. 1. Satomi phủi tay, thở dài. Biết rồi. Về tù đây, số hưởng. Người phụ nữ vừa cứu thế giới, tự nguyện quay lại phòng giam, trả nốt món nợ của mình. Chưa thấy nhân vật nào chuộc lỗi đẹp như vậy. 2. Đêm, hai anh em ngồi uống bia trước hiên. Marshall tự trấn an. Có khi nó chỉ là con robot lạc, rơi trúng trái đất như các Radiant thôi. Trùng hợp mà. Nghiêm trọng thì Wendell phải báo mình rồi chứ. Anh em biết thừa, Wendell đang biết những gì rồi đấy. Rồi hai đứa mở cửa gara. Xác con robot khổng lồ chất kín bên trong. Nathan giơ điện thoại, click, chụp một tấm. Hoặc là chúng đang đến. Mà biết sao không, cứ để chúng đến. Mình hạ được một con, mình hạ được nữa. Tớ không nghĩ mình có lựa chọn. Vậy là sau 9 tập, Radiant Black giờ là hai người dùng chung một bộ giáp. Radiant Hồng là một cô streamer vừa cứu thế giới, vừa lo hủy buổi stream từ thiện. Radiant Đỏ đấm nát robot xong tự giác về tù. Còn Radiant Vàng là một ông già đến từ tận thế, đang trang trí đỏ trong phòng trọ, chuẩn bị cho một cuộc chiến mà chỉ mình ông biết là sắp xảy ra. Trên trời, một binh đoàn robot đang lần theo dấu các Radiant. Và ở đâu đó, gã trùm tóc vàng vừa phát tán công nghệ alien cho cả nhân loại vẫn đang nhởn nhơ. Câu hỏi lớn nhất treo lơ lửng. Trong tương lai của Wendell, Marshall phải chết và thế giới vẫn tận thế. Giờ Marshall sống, vậy tương lai sẽ tệ hơn? Hay đây chính là điểm mở mà mọi thứ thay đổi được? Anh em nghĩ sao? Wendell đúng hay sai khi giấu cả hội? Thả bình luận bên dưới. Nếu thấy video chất lượng thì cho mình một like, subscribe để không lỡ phần tiếp theo. Peace!